cái. Cái nào? Hai tay đi xuống là điện vô nè. Cái đó là màu nào? Hai màu này. Ok, màu đen với màu đỏ Đỏ là 110 á. 110 nè, thành 220. Đây là zero, Neutral. Nó thì đi ra này, đi ra nó vô đây. Nhưng mình không có xài neutral luôn phải không? Mình không xài neutral, mình không biết làm sao. Đi neutral hay mình sẽ connect neutral đây lại. Thì cái motor kia nó có neutral. Nó nhưng mà đi vô trong này. Vô trong cái phông để nó control cái này. Theo Dũng nghĩ làm như là hai cái 220 là mình không cần neutral luôn đó. Hay là phải cần neutral? Nó xài neutral. Ok. Neutral đi cho connect vô đây. Connect vô này, thằng này đi vô trong này. Còn 220 này đi vô. Hai cái đường điện dài. Còn đường ấy đi vô đây. Cái dây này là từ đó xuống đó phải không? Đi ra xuống này. Ok, một cái màu trắng rồi nó chạy vô cái màu vàng. Rồi cái màu đỏ thì vô bên đây, rồi cái màu đỏ xuống dưới đó. Ok, cái nó bán cái điện xuống này, đi xuống dưới kia. Anh đi thấy đấy. Ok. Thì neutral anh nghĩ là nó connect trong neutral với neutral, còn hai cái đường lay nó vô. Yeah. Neutral nó vô đây. Yeah. So we're trying to get a 220 to travel through that using this switch that we bought from Leviathan. And the box says it can handle 30 amps and is a double pole. Double pole là không này. So 210 cho nó double switch. yeah. Đây là pole là không. All right. So we're going to add a ground here. And so that's done. And then, so this green one's going to go to this one here. And then line means that comes from PG&E. It's live. So this is live and it goes into there, comes over here. So the two lines are going to go into the two black screws, which is that, and then the two brass screws are going to go down. So it's going to be something like that. But however, this switch is like reversed like this because it says off and then it goes on. So therefore, the line is going to be up there, and so these two are going to go to the brass, and that's it. And see if it works. And then over here, there's this thing that makes contacts over here. So I think it was if it's the right pressure, it connects, and then it allows electricity to go across. Whatever this is set to. When it hits a certain PSI, it may turn off. And that's the idea.